rồi đang một cái qua bên đó nữa đó. Ráng xương nó bây gà Chục có động mù không thấy đường này, nhiều giống đoạn bàn ra thôi, nhưng sao mà không có đoạn, không biết đâu về đấy. Quả nó nhỏ nè, hầu ở ớt. Nhỏ này về cái lồn chủ yếu xa cái lồn này. Nó không dữ lắm mà mắc. Ủa, 2 con luôn. Canh kệ nó. Anh nó tham dục quá, cái đồ. Nó phần. Con nhỏ là cây lông lớn, cái người ta bơi rồi lại người ta đập xuống nước á, quay lại là đúng. Trước đó cái hồi này bữa nay có đập nước kinh. Hồi trước cũng rửa thôi chứ, cứ người mỗi cái cay giờ để anh vờ đó, cái cố còn đi cái đập rồi xóa cái đập. Cái nhỏ này thì cũng ít được này chứ hồi bữa mát dài. Rồi phi có chủ anh có chiên giàu. Dạ. Lọt ra. Ồ, đã. Thơm. Hộp đá nó ra từ Hộp đó dưới này ra. Ở đây này nè. Lấy lớp ngọt không ta? Dạ, lấy đi tròn thì nó mới là Xương không một rồi. Thơm ngon ghê. cá nó lấy chi.
Không có nước hả? Dạ không. Nó dài. Có bóc lót đồng cỏ không?